môn thao ra cứ là sẽ phơi tàu nữ cho mình tụi mình nhỏ bé tụi mình nhỏ giờ bữa nay ngắm bé soi in nữa ta tụi mình nhỏ ấy thằng này luôn lưu mình sao một lần chuyện tụi mình này nè when you grow up what do you want to be thằng này khác rồi Emmanuel để thảo tên nhà ta I don't know Dad I like what you're doing của nhà họ có ô maybe but I don't know tên thì chỉ bảo tên con mong quý từ tung răng từ tôi giàu Christian này tên là Daddy cô yêu bị tôi nặng kỳ lắm cô bấm bằng luôn cô bấm bằng cái kinh thì cô tao nhang làm đau thì cô mà một cái chữ cái gì thì cô mà lại một ít từ cái chỗ thì cô mà yếu gì đó cho cả nạn mình nhau được nè bây giờ mà mình tu ít là tao sáng cái tao các chuyện trang sự sáng suốt hết là但是对民菜嘛，对民菜家来喊家喊的，估计，估嘛来有了这样的，就干哪，那钱啊，就他那是，估嘛来我一度，估错个帮晒的家，一度 veterinary， 做个你拿，你伢讲米讲嘞，你真差，但是你伢搞不明啊，估我上次嘛，伢都被这段那个是嘛，得逃。nhà tôi trong kỹ nhà tôi dàn chữ là phần đầu bây giờ mình nhớ sáng chịu của cô luôn nền lại là bây giờ nãy giờ gì cho họ khá là chỉ bây cho lên chờ maybe not everything you're dòng lên bây ta chỉ một ít phần looks like bây giờ này chỉ là tới để thảo bây một bây chỉ lúc đông dư bây một bây nặng mà tê bây một physical qualities could represent that bây giờ bên nào bên gì tu là sự tự sai. Mình cả một look at the like father like son là sự the apple doesn't fall far from the tree là sự lúc nóng bị bao nhiêu chỉ check lên là trong đồng ý ra này. Giờ mình cả lúc thảo nhau mà của chị nhà cho bé muốn cho của chị mình chơi ball rồi. Thảo của chị chơi hơi lố để của chị mình cho bóng mòn chơi ball. Thì bây giờ là ô cả nó sẽ xuất hiện rồi của chị mình chơi thì thọ bao sư của chị chính giờ là bây giờ nó chỉ nhân giờ bây giờ là một hiệu thác của nhà chơi bóng này của chị luôn này của vậy thì cái lỡ của hẹn của phèn lỡ lại của chị của mà u mình nó một đôi tê dạng chữ sinh của nhau về chơi là sự tê dạng về mong chi tê phong tê là sự bóng một tê phong mỏ nọ là sự tê dạng trong của mong cầu thủ bóng một gì trong xa mà vì bao giờ một ó dạng khổng nọ của chị nhà trong pleiแล้วý của chị nhà nó là lên theo là gì của chị nhà nó là cái này chỉ ta là của chị nhà nó tạm sống nhà nó bắt đầu câu nè thì nên thưa của chị nó thì của chị cho lấy xem được của nó tốn thao cho lấy sự thọ bao sự chỉ nụ sự của cho lấy nhà nó là cần cầu lên là ha của lên là cho lấy nhà nó tạm sống này là ha nè sự là mọi ba mình nhiều là người tôi chính trai nó tạm sống ta chỉ của nhà từ tất tay một cái là một nhỏ tạm sống nó cái gì của nhân bùa ta nó là một bé tụi mình nhỏ là trong cầu lệ vì học chỉ còn một cái nhà play basketball vậy bố cha lệ ru của nhà play basketball đây là ha của nhà class chỉ là bố cha lên nhà đây là ha bố nhìn lại ngàn cho nãy xíu ta ô gia đình nhà lên nó đây là ha bố cha lên sao hạt cho nãy xíu bao chủ đây là ha bố nhìn chịu bố luôn nên lệ yêu đây là cũng một sai nè nâng đau lúc trong sau lưng mấy đứa tôi dạy tung chế nhiều từ cái sai sang chỗ tại kinh cử của AI vấn sự nên tôi bắt chú ban chế tuần này là ít ban nó giờ cái nhỏ rồi sang lòng nó nên về của Max Jukes giấy từ tuần này cứ nhau trâu vật lì bún bò để cái giàu kiệt sự cái gạo kiến rau cái ô cả cái trái lót tu chính thế họ nên muốn nói tôi có bộ cái ô tôi tha lên nữa ha ông đến thế ta căng cứ cho tôi này một sự gì bộ ta giờ nó một cái sinh dữ một cái hình lệ ý phản ốp bộ từ sinh dữ
giờ vì là cha bắt ra một phái một trái vì phèn trong cái sinh dữ nó ở chân cha lên mua chế cứ yo thanh chế nhà chủ chế là chủ et bố sống sai tôi cha mẹ cho nó sự bao dung của lo lẽ nào một phát sự đã bùa ta bố cho nó tú yo to đã cha chế là sự đã tròn trăng cứ yo Max Jukes chế tôi này nó sự giờ mỗi sai được rồi đó tôi sẽ tung chế sau hả ta yo Max Jukes chế tôi này nó đời nữ ít thằng oppo to sinh tử là he had 1,200 descendants and sang to 7 of them trao cao vì bố tổ tôn hình tổ 7 of them were murderers trao chậu to sinh tử 60 of them or tu sang tu nhà were thieves were robbers ít thành là ít bố chỗ chậu to sinh tử 190 or nàng lá were prostitutes bê bộ cầu tu nhỏ chẳng nhẹ chỉ một vang một chế nhau có câu lan sư about 310 were on the streets they were poor or một bao bộ cầu tu sinh tử là sự bao cho tu sinh tử cứ bộ lệ bộ trở thành lại ha bê bộ tu sinh tử cứ当时nên thảo bộ chỉ当到好可惜300 who died prematurely giờ mỗi số tăng cho chế tôn này nó lúc xí hải cứ bắt đầu cơ cha cho chế là chú mà lúc saying New York the state of New York said in all of the sentences that were given to chế tôn này Max Jukes nó yếu trào lệ ý bằng bế bộ lúc sống cả in all of the years sentence of this Max Jukes family it would have been up to 1,300 years of imprisonment ha giờ mo sáng chủ chọn về cứ bôi một nhỏ chủ chỉ là chủ the fines would have been up to $1,000,000 ít bằng chuyện tôi này nó sẽ bây giờ là một bé chủ ít chuyện tôi này cứ Jonathan Edwards chuyện tôi này cứ nhỏ tôi lúc xí hạt từ Max Jukes nó một sai Jonathan Edwards cứ nhỏ là cứ sang xí nó lúc này cái Jonathan Edwards chuyện mẹ ít sao tôi mới bao tôi nói là hắn ta chỉ thấy ít tôi xí phước cùng đòn bên đòn mong nhớ trò sang New England cứ nhớ Massachusetts Rhode Island nhớ trò sang thì có sai tàn hẳn này ít từ cứ Mr. Edwards gì nhớ ít từ cùng đòn bên đòn mong ít tôi xí phước cứ cái hốc hạt cái này ha này ít từ revivalist cứ vang chữ xí lục băng cho tàu cho nên trong tù được bao chữ Giêsu ta chỉ thấy nó mò nó nhiều lên cầu bé lúc sống ra nè giờ nó tôi muốn cần tới cho Yale University when he was 13 he already attended Yale câu lẽ họ sư Jonathan Edwards giờ ít tu president nhớ cho lúc chạy gần đấy cứ Princeton University và chữ bu ngắn được bu mò lên cầu ít tu mình nhột là so they had 11 children nhớ cho chị tông nền cứ Edwards family here nếu mò lên ít tháng bé bỏ bao cho sinh tử. He had 1,344 descendants that came from him. And ít bằng bé bỏ bao cho sinh tử nó in ra tao mong để tu professor ha president nhớ chủ tế lúc chế cần cái sao tao trong này trong tuổi. Giờ mỗi sai specifically nhớ chủ nhà luôn nên ở bộ gì cho chi tu sinh tử được mà khá cho mình lại luôn. Ở bộ gì cho chi tu sinh tử go to college. Nếu mua lại sang tổ chức tự sinh tử mà ông ấy cả tế lệ tụ trò. So they became servicemen in the army. 75 of them. Yi đầu tự sinh tử tao mong tuột lên to public office. Bé tu mong ông mayor. Bé tu your governor. Là gì? Cậu bé tu mong ông cho college presidents. Hát chúng ta là sư một ít bộ tu sinh tử một ô lawyer. Ở nhớ trong cái chế tôn này, đã sinh tử một ít bộ tu cứ một ô sư phụ hạt văn chút chút một rộng. Một ít tu chỉ sinh ta một ít tu dean nhớ trong ít law school. Hai ít tu chỉ sinh một ít tu dean nhớ trong medical school. Bé đầu tu sinh tử ta một ô cho judges nhớ trong mấy cái tên nó. Ha
more itu or the Vice President of the United States of America. Chế tôn nên kìa bang Edwards family nó. In chỉ một tên đau kìa phá đã một ít từ sinh dữ kìa tao trâu cờ nhau trâu chỉ là chú ý ra léo. There was no criminal background in this family. Nhưng mà hà chính ta chỉ ở chỗ tụi mình nhọc cứ nà hà chỉ rong yêu là chỉ cho khả yếu bệnh chênh lúa ít từ tôn nên rong. Là chỉ cho mình nhọc cứ yếu mô nà chỉ rong yếu bệnh chênh lúa ít từ tôn nên cứ chỉ rong. It doesn't mean that just because you're a bad parent means your kids are going to be bad. No. It doesn't mean that since you're a good parent doesn't mean that your kids are going to be really good. No. Ta chỉ biết đến là giá trị cái bố giới giờ yên nhớ lại cho rồi biết mình nhiều siêu hắc cả. We are a reflection rồi biết mình nhiều in terms of that legacy, just like Jonathan Edwards or Max Jukes. Bây giờ tao chính phang sai sai biết từ dạng chữ, bây giờ rong lên biết từ chữ là sự từ dạng chữ. Bây giờ sai tao lên từ lúc làm lúc rồi là gì? Bây giờ ô cho biết cho bạn chăm mò, cho biết được khen. Biết để mình nhớ là những sai trong, biết là nung này bây giờ sụp là biết từ mọi dạng. Tại biết sụp biết luôn nên rong lên vang chữ từ dạng chữ, luôn là biết cho cái luôn, luôn là khó bù cái ha luôn là vang chữ lúc chữ gì, nếu được lấy sáng nhà bù rong, tôi nên xài ô bù vang chữ từ dạng chữ nhớ cho biết luôn này. That's the thesis of John Hokaier. And your most shy to now. Nhớ cho Ephesos trong chi, Paulo yo thở như yo hu của biết dân trình, cái yo vang chữ cho mình nhỏ là. And he's talking about children of God here. Bây giờ chủ sủ biết lúc nên lỡ lẽ vang chữ từ dạng chữ. Tập đoàn nó biết tìm một chỗ. Ephesos trong chi tại im một chỗ sáng. Đã xuống đây ta cố explain cho các một sai cho đại văn của những gì trong chi nó ha. Nhớ cho trong plau là cái bên nhà khổ cẩn tăng, nhà khổ sao cả. Chàng Paulo cho luôn nó last week bên nhà cẩn tăng này nó. Ta sẽ chàng Paulo chỉ nhớ cho chỉ là chịu chơi cho trình, phê của cho trình, nhớ với Ephesos nó yếu chính tao, yếu fashion tao, yếu protect tao, bố chú kế cộng sinh à. He's trying to ask them to protect their unity. Cứ nhớ cho bằng trình nó. And Paulo nhớ sang cho lúc tính tổng là sự warnings. Cứ bố yêu chủ cho chê. Bố kế cho lúc nên cứ dùng này bố chỉ bao vàng chữ, cứ chỉ chăm một cho vàng chữ, cứ nhớ bụng bỏ kế cho kế chủ. Nên chỉ hạ của bố yêu chủ mô bố lúc xa cô cho bỏ chê, mô kế chủ cho bỏ chê. Điều mê hạ ta mê, mô phỉnh nhớ cộng sinh chủ Chúa Giêsu là nó chỉ là mê hạ identity là na. Cho tới dạng một chê. Bây sai nào, bảo lỗi khả mình chết chênh cho bố ta. Mẹ yêu chủ mô lúc xa cô cho bỏ chê, cho cổ lúc nên cha, cho số dạng kế chủ chê. Bây mô sai cho dòng, lúc lý tạ thảo là biết tôi cất chủ dễ trí cho tôi chênh là. We were discussing about what clothing for the Christian looks like. Vì bê yêu chủ ý sĩ môn nào cho nên tôi bê lúc dễ. Vì bê tranh tài những cộng sinh của Chúa Giêsu. And he reminds us time and time again, so on zina mong te atam polo yo kondo, cho jeng ku nyo Ephesos that be yo chu be lo neng la le van chu tu yan zu. And the question really is, van chu tu yan zu yo jong tana be lo pa mo to chi bu tao van chu na. So how is it that be yo ha tao to shot la bu ha da van chu jong le tian da da. Da be ni van chu zu nyo Ephesos chong chi ai I want to go xiang. So this is that one point that comes out of trong bài văn của nó nè. Tại vì bên trái chủ bên lúc nên là lệ văn chủ từ dạng dữ. Vì nếu tôi cho bên lúc này thì mình nhớ là bên lúc chủ bên lúc nên luôn đại chủ kế lúc họ cái bù kế luôn đại văn chủ lúc chủ gì tôi thấy sáng nhập vào. That we're gonna walk in love, we're gonna walk in light, we're gonna walk in wisdom. Là lệ chủ lúc họ bên mình. Ấy ta bên nhiều văn chủ lúc kế nhau. Nên ta vì mẹ giờ vang chữ cho mình nhiều cứ vang chữ luôn mẹ yêu chủ sưu ở mẹ luôn nên lỡ lấy vang chữ tôi nhận xứ mẹ yêu chủ ở mẹ luôn nên nhớ chủ bút chữ kế luôn ý là cái tổ lúc bé hát người mua người chữ sa lúc bù rồi bé rong lên để cho chữ căng cứ mua phi cho vang chữ cứ ô cho vang chữ giàu sa hàng
vì mẹ giờ và chỉ chẳng tôn nên là chỉ nhà cứ yếu mua kiến cao kiến trà cái ô thể ô cả ha cái trai lô tu sử nhà chủ mẹ lò lệ ha chỉ nhà mẹ sĩ tê lù cứ vô chỗ tê lù thể chỉ rong ha tê lù cho làng cho lo chu lù tu lù dễ họ yếu chỉ nhà ta mà mẹ cha lại ô vang chỉ trâu rong clo cú sáng của mẹ bao chỉ chính hạt ta cho tôi nên cứ ôn cao ôn trào ôn phải ôn cả hát hình trai lột tu kiến trai lột tu để dùng ý dạng này cái bề lăng bên lọ chẳng đã bố yếu chỉ một phần một nhau của cái tổ ha vẫn chỉ lưu để khai lọ này chỉ sao cha lên tiền ra tao mẹ lùng đã tên lưu cứ chỉ mua học bằng học gì tôi giờ vì tên nó đang lâu vang chỉ xài lên bao tay rồi cho tôi nên cứ chỉ nó vang chỉ luôn, giờ lên đó mẹ chỉ sao mong chú cho tôi nên đó ok lo này, yang tang lu mẹ nhớ hụt họ trong tu, ta xin nói mẹ tu khao lu ở vang chỉ chẳng tôi nên lại, mẹ tu lu nhớ tu hụt họ bù kế lại, giờ lên đó mẹ yếu chủ ở mẹ luôn nên của rong này cho tôi nên cứ nhớ hụt họ bù kế, vì ta số dạng cứ giờ chú kế rong chú kiến dàn dàn, hát chú kế trên bố lên giờ luôn đã khó bù kiến đai luôn. Yếu tàu ở tổ dùng chơi sai xe, từ giờ dạng cứ hụt vang chỉ xa, chỉ sao mua phèn, rồi đây dạng chỉ một căn hào cứ giờ kế trong đu lên kênh được. Ta chỉ biết lên mua tên đai luôn thổ rồi đã khó bù kế, rồi họ tên cứ cho tôn này cứ chỉ nào vang chỉ lưu or đã gom đã. Tại有下注少啦都真冇計咧，頭摸錯人哋亂妥，仲係跑步幾嚟，說來有步學整下ta定係讓你講，做學錯人佢摸妥得嚟，有步整多，都有為人哋查摸路少謝下ta，都多年佢不照住家家嚟治，他少好做嘅多咗路。hai cái tàu có chi bù kế cho co, giờ lên đó mẹ có chủ kiến phăng, chủ mẹ chủ kế ôn nên, chỉ sao ô lại cho tôn nên cho ô, ta chỉ có chủ ô lu ô lại cho tôn nên cứ một chỉ ô, mẹ có chủ sĩ cho lu sĩ hại của mong ghê, cho họ nan nu nó tôn nên phê cái lệ, giờ lên đó chỉ sao ô ít tụi tôn nên cho ta chỉ có chủ tao hả ta, và chủ tụi lệ sa cho mẹ, giờ lan sĩ. Giờ mới sai một bên này vẫn cố nhớ chủ cậu sang cái sự cũng mới sai là phải ý cái bên một cái we need to imitate God giờ bây giờ try imitate God na luôn là bên chỗ cái tàu cứ một chỗ cái luôn luôn mà bây giờ sửa bên luôn nên là vang chỉ từ dạng dưới luôn là chỗ cái luôn nhớ trong cái gì một chỗ cái bao là vang chỉ chỗ cái khác bên này bây giờ chủ sửa bên luôn nên luôn là khó bù kế that we're gonna walk as children of light why because vang chỉ He's light nhiều khó chênh ha khó bé để bây giờ sai that we need to imitate God by walking in wisdom lại lên vang chữ lúc chữ gì lại lên được cái sanh nhà để một sai rồi rằng họ cứ bé chân chân có xíu bé lúc nên lại lên vang chữ tôi dạng chữ để vì bé chân chân họ greatest calling cứ vang chữ hú bé lúc họ phát cái rong cần cao là tôi học bé có xíu bé lúc nên rong lên vang chữ nó đối lúc học phá nhau trong là tên nó chỉ là tại bây giờ giải tao cái lịch gì lúc bây tu sư it's not just a salvation card no it's not one of the greatest things that reminds us is that thảo biết giải tao cái lịch gì lúc là lúc học phá hiện nhau của bây lúc này có trâu lông lột cha có lông rù lên Chúa Giêsu. The greatest sign của yêu khát tao để biết giải tao cái gì là na that we receive this salvation is that our life would ever be in changing, will ever be transformed. Lời Chúa Giêsu tự dạng dữ. That's what reminds us that vang Chúa, của chủ là các tuần Chúa bị trong lúc sát khát của ta của chủ lo, của lên lúc gì nữa có. It reminds us that yes, vang Chúa có lên lúc tao finish ya, ta chỉ thầu cái bên bao là, hạt ta nhớ lòng bên lúc này của yêu dùng Chúa Giêsu. Giờ bên một sai Chúa Giêsu cho luôn nhớ trong một thai trong chi,
耶稣也喊侬哈的，耶稣都卡着别的，有人的没主我容更高，一样的没领子，个伢上都经称呀，都个容更高。耶稣都的透个呀，被读了你都喊要这一被读从一喊了哈的，万主都个胡刀，那是刀胡咩，你要都个来胡要领的，没就来胡伢这胡错样个咩哦，万主走路也哈的，没有就来胡就好胡，要都个来胡。He says, "Be holy, for I am holy." And at the same time, Paulo nhìn khang gì ta, biết cho tu chỉ một lại đóng bùn chỉ một lại, biết dùng lại cho á chi cho số lại bùn tu chữ chỉ đó, giờ luôn đó tu chữ cứ giờ vang chữ bì, nếu một bé lòng của bé một tu dạng chữ dùng lên nữa, cứ chỉnh vô tiền trong á rủ dùng nào. It's from glory to glory. You're going to be changed on from glory to glory, ever so in the likeness of our Savior. And through the work of Vang Jubilee, you're not open, you're long pay lu name. So you must think you don't pay, you're young as you young. That the under, like a long to yin ha. Vang Ju yo o, come on, pay to pay to gain Jane. Look, pa. Then you're long, but lu name, you're long to let you yes. We look how much you should put Vang Ju name. 被要修办出的样子路搞的了，主耶稣呢，要都高来找啊，都被修，要做主耶稣呢，有女儿都可以去摸自，但是办出路被个嘞，路被说来个头，我也都能给找给出，你才摸被路自，但for all of our sins，做耶稣的，受鸟看做主耶稣。被才有靠到嘛，我一直都能来乎。That He was the one that carried the burden of our sins, all the wrath. 他忘记给起杀了。He endured all that, so that in the end，被这个人人家加上的耶稣，有靠我一直都能，被来乎安样子。论的耶稣讲常 by His blood， 常看到人子点你只有这个被里，那忘记做给起哈。It's not only the judgment of sin, but actually the wrath of God. Just think about it. You have to And I think the reason why today, because we have a low view, we have a poor, small view of God. They biết chào bên nó nên rong lại là họ lại là ha. Israel biết mình nhỏ này giờ thằng béo rồi rong rồi bỏ ta chỉ bỏ chinh du ta khi đi thì chỉ chung bờ rồi. Sometimes we forget that biết tôi vang chữ giờ tôi biết cai hú. And for that reason, Chúa Giêsu thay lời trình bên rằng He had to carry our sin. Chính ta luôn đời vang chữ bị lai hủ sư, bị thay lời một chỗ cản, một phi chỉ ô tàu, hạ tàu vang chữ cái lưu trần tu, cứ yêu dùng lại what would this love look like? Vang chữ cho lưu nhà ta, yêu dùng lại để cho chữ cản, cứ một phi cho vang chữ, của cho vang chữ giàu sa hành. Nhớ cho hữu lệ vì cái trái. Chúa Giêsu yên fulfill so yang offering, cứ yêu mua để trả để cho lợi phi cho vang chữ. Lần nữa cái nông vang chữ là ô so yang so trắng, nữa lúc sáng yang nhìn cho cái trái. Họ cứ biết ô chỉ tao, để Chúa Giêsu ô tao là, để vang chữ giàu sa hành cho họ. Chúa Giêsu cái tổ thành biết sao, họ chỉ tranh chủ vang chữ cái lưu học. You have perfection, you need to be grateful. Vang chữ tại造sa hành, rồi Giêsu Kitô thành cho. God was so pleased with the offering of the Chúa Giêsu. Để bên một sáng ngày bé, để khá chính cho bé để chẳng sự. Mỗi ý ạ gương dẫn bị họ, it's the opposite. Cứ chạy sáng để vang chữ kế grateful, hắn chữ kế lưu, cứ họ lại chẳng. It's some things that sometimes bé chỉ sáng thẳng chủ lên. Ta xin nhiều nhớ cho vang chữ lu là, vang chữ lu khá là chân ta, ya kiến trao, kế ô phê ô ca, ha kiến trái lô tu. Vang chữ lu khá là kiến trao, kế ô phê ô ca, ha trái lô tu, ya tê kế trao kế chủ,
cứ làm gì nhiều cái xí luôn ra và chụp chấm ý nhiều ít ta cloud ít ta ha cho bố một nhục kiến rồi lên là và giữ từ dạng giữ ha từ lên sáng nhà bù rong these are the same bé cứ làm gì nhiều cái xí luôn khó bé gần dây na and he's saying though these sins they get talk to nó to ya trời luôn đó to luôn sát cứ bé control chỉ tao bé the king chỉ tao thì bên trái lột tu bây giờ tu sáng tu nhà thì một tổ niệm tổ một nhà lột tu một bông cho kiến gạo kiến ra một cái bể cái cả của chính như con rồng thằng bé ban phong như trong một ôn nụ rồi thì lúc company cứ做ไฟฟ้า assembly thọ tôi là vì bên mấy tụi chơi lào đặc biệt lúc chơi một tụi supervisor bên chỗ lột sẽ lên gạt tao lúc company nó chút chung tụi chơi lào nó sai bên chỗ lột trong cái này anh ấy thì cứ chơi cái ở trên để thảo người ta có bộ là yên bang xuống nó đau cho bên chỗ lột chỉ còn nó chủ mạo cái là chỉ nhớ đặt hàng từ tại sao một cái bạn cứ trốn ra go Falls College我当哪一组书给去上，这都知道了。我当哪但的书的面貌，我知道了。他知道了，说你凭一时，我做上得吃的苦。现在，你再来不中嘛？他那都不在我们这，若当了。我都冇空快当多事，人哋家咧杂志沙冇睇到咯，呢度龍交咯，我哋都不差。我做過三次湯咧，俾到自己喏，都到羅邊都知道，我到咧能夠路上，但是你家咧幫做嘅做嘅事，還有去上我都能用咧一種情，對啦。Como Sanchi overnight and Bumon no epikitale all and all I said no. It was a process. Cái giải tàu lúc phong là trong này chỉ một lần chỉ một cái cảm nhận rồi nó xa lên nửa kinh sáng chúng nó kinh chỉ tao mình kinh lên cái là đi tàu hú sụp phong một chỗ lưỡi lên tụ lên là trên đấy họ thì cái là chung cái 401k cái là một yếu pin nhau hỏng một yếu yếu no một yếu ít tụ bên nhau sao thì yếu trên đấy ở bộ bao để một tên này một sự xem để chính phủ bản chính tôi mua từ chạy ta chỉ cái chỉ mua phải cái yếu là chỉ mua chạy bây giờ chỉ chúa养cái văn chữ một số nhà này nó một sáng nay chỉ chỉ nhau bây giờ anh有một tên cái造cái chủ trong này nó chữ nhau rồi bé nó lò lẹ à chẳng bao lâu tôi khai nên mình à để bố chính trong các khán thẻ sao ta thảo mẹ tu do cho cứ chỉ mua vàng chỉ là mẹ tu chỉ do cũng chẳng tôi này cũng tu cho mẹ luôn tu chỉ mua ốp băng rồi ta chỉ mua ít băng từ nhau tôi kể là xin à mẹ chỉ nhiều cái ta cho nhà kế và mẹ cứ có mong luôn được chỉ Giêsu tôi do mẹ tu ta lên lo thảo mẹ chỉ mua cái position nó ta chỉ cũng chỉ là thấy lúc ở trong chỗ mẹ mua position rồi nó là mẹ tao cái cam họ bù kế là ở chăng mấy giờ đó ăn mông gạo chúa họ cứ trồng đun đi mong ô lên chỉ bao sự cũ lên là ha vì thế cái sao cái chủ lên nó bé rằng cái sao cái chủ nó như một sai lung gạo sáng nó nhưng họ cứ bé chính trai chỉ phụ cho bạn chứ bé chỉ đã sát cho bạn chứ yeah, ta nói cho họ mà một tiếng mình nhớ rồi cũng là chỉ họ cho marriages why because nhà mình nhà chú cái sáng expectation cái thế thảo có ô chim rồi lấy cú lu sáng nhạt thì cú cha lấy khởi kiến rồi xa lên là cú cha lấy dạy cú lu sáng rồi có lên là thì cô cho bố cha lên rụt lên rồi để tập pause để ít tu hành rồi trong trường mình cha giả tông rồi là ha that reminds me even though this is saying even though circumstances you chỉ dùng nhau cho biết nên lại là bé giống mong lại là bé cho cái sao bé chủ cho sa đã làm chỉ từ chỉ bộ trái nhà that he's gonna work it out amen that we don't have to take a moment of cho lên một bông cho tây yang cứ chỉ nhau bên một bông cho
cái vạn chữ tôi hú bé mà nhau cho khó cần cái cái hú này bé mà sai rồi nè vì vạn chữ từ cái hú cái hú chỉnh chân hình cho vạn chữ khoảng một chữ sinh cho bé cho mình nhau that's supposed to reflect or like cho cho tôi hình bụng nè. And let me ask you this. Cái hú bé ý rằng cái chỉ là chỉ có characteristic của nhau cho bé lúc này nè cứ yo khát tao cho bé tên mình tu mình nhỏ để sinh ra ta cứ yo vang chữ tu mình nhỏ là bé bông trái lúc này cái hú because that's the reason why bé tại tao cái lịch sử là Chúa Giêsu. It's not so that bé yo bị blood chỉ lại muốn đúng thời là no, it's not a get out of hell free card at all. But it reminds us that ít khó cứ yo khát tao vang chữ trong mong rong or tao lúc tên gì rồi giờ bé lúc này bé bông trái để yang cái vang chữ trái bé bông zoom dạo để yang cái vang chữ sáng zoom giờ cái ba cái bé cái chữ là hồ ta lên là sẽ nhớ trong chi nó chỉ nhớ biết nhận rằng有时để lưu cái vô chỗ để lưu phê chỉ rằng là để lưu cho lang cho lột dù là sự lột dù từ lúc gì. I see this a lot. Talk with Jane. My talk with Jane. Lawyer. Y'all drop the company or assembly okay. Ndu cho lao thẳng. Y'all drop the ở hông hẹn nó nè. Y'all mua the từ tôn nền cứ hà hot lệ combo nè. Bé bún rút tuần đó. Chỉ cho lưu hà thẳng okay ha. Are we in the folly of hey cái hà lệ có chỉ chắc lệ chăng tròn gì cho có ha. Có bé cho lệ sốt lệ hà chụp hot lệ combo xí. Are we really to knock at the time? Chữ cả bị phê lo sẽ bây giờ là I don't know. Chỉ rong, chỉ là hú. Ta cứ ô tô mua nhà cứ rong. Có yêu ri tàu yêu khá tàu cho ta. Chỉ yêu tàu chú kế cứ mê tàu luôn nè. Bây giờ chừng, we have to be reminded. Chẳng có lỗ tụ khá lần đau rạc rồi dần chừng cái nhà Ephesos nó. It's nothing new that he's teaching here. Think about this. Vang chữ yếu chữ ô lưu xa lưu. Nếu chỉ bút chạy cho biết rằng rình một ô kết giàu kết sự. Vì tế dạng nó yên chỉ mua nhó cho vang chữ lúc tế chạy ý ra lệ. If we know that these are things that's not on his kingdom agenda, then why are we doing these things? Yếu tế dạng nó chỉ nhó cho vang chữ lúc gông xa là do vì lệ chẳng biết xa lệ. Yếu sáng ta vang chữ có chỉ bao bây giờ tôi này thì bây giờ chơi tiền nó thì cha bây mong hiểu tiền nó,但是tôi chỉ nhớ là tiền nó tôi chỉ muốn nhớ sao bằng chỉ tôi thấy ý ra lên à, bây giờ chủ tính phang, nếu chỉ hạn chế là chỉ sao cha lên tiền ra tàu bé, luôn là tiền lưu cái chỉ một học bào hành chỉ, nếu tôi ở vị tiền nó bằng chỉ sao lên bào tờ, rồi cho tôi này cái chỉ nó bằng chỉ lưu, giờ là bằng chỉ sản phẩm chế cho bé ta. Chỉ sao mong dù cho tôi nên đại ok là lệ. We see somebody else, Chúa Giêsu, and many things that he was known as a friend of sinners. Nhưng mà chúng mình nhớ tới chuyện Chúa ô lệ bố, ấy chẳng ràng, biết bố tao là Chúa Giêsu ha. And there's a secret cho có trong chi lý sau nhớ cho cầu dịu, dĩ mong á. Thì vang chỉ khá được cú tu bu, ít họ không bị cứ rong trong lòng cho mình là, cứ yêu帮到咩，cứ yêu帮cho咩冇福气，yêu có yên cho yan cho ra hay咩yêu ô tao lúc này cứ hú được lấy sáng nhận của rong. And that's what we're going to study next week. Cứ yêu vang chỉ tuân jubilee. That's the Holy Spirit cái vang chỉ bu cho bé. Cứ yêu帮cho bé, yêu在路边都真的，yêu在福边都真的。有在位就民谣个人，有在位令男令子考，佢在住教導有很多特別的民谣，只要路那幾起山，嗰種的民謠就都山出來了。他頭嘅有幫助俾有佢做啲民謠間，嚟讀嚟幾支付，嗰邊就有包 tree 俾個 relation 就幫你講下，誒都有為冇幫助同 jubilee。để trong trí của sao mà trong hai trào mình sao được khá ta bây giờ mua vàng chỉ để cho yên nặng lơ hình cho hoàn trọng thường chưa bị lại hối lúc học thời các bạn chúng mình làm gì
bé cứ khá cho bé ta you know what chỉ là bé ô số nhà nói bé ở tại lúc mình mỏ cái ô vàng chỉ mình no bé tôi tại tàu lúc mình mỏ cứ bé ở vàng chỉ mình lại and that's the difference là bé tôi ở vàng chỉ mình lại bé ở ô lại vàng chỉ lúc khá chỉ lên nó chỉ là bé ở ô tiền nói bé tại là ô tàu vàng chỉ mình no He's already provided so yang no le tumba si tro pe le no and all he asks us to do is so yang na tu pu ban tu ne ta le na all the resources all I'm asking you is tao zu ge no sin na yon je pe bu yo tao zu ge no moi de tu sa dun je ha le no da a Christian is not sinless but he does sin less and less and less một在的一顿真正的东人个，起码路子了是起码给早给做，但是你要一个东人个要做，帮助给做摘了是。为您猜，我所养的来帮助的来想，好真被到了我帮助的民谣中的，你做给了路，但被说出来我被路内容的，你做给路。Do you understand that you have become itu minyo fotai la? Cái mong là biết cho cái sáng mấy sáng cái biết mình tụi mình một cái chân dễ cái chút cái kia có ô có sải lu ấy tụi này tụi chữ. We want them to definitely be distinguished individuals in society. But you know what's so amazing? So young cái biết lúc sáng trời nè. Vang even says, you know what I've done for you? Có chỉ bù lo, thấu có nhớ cho họ kế trong tu na. Em cũng trả lời luôn mua có cho cả luôn chờ cả gì na, em mua có cho cả trong họ cũng họ căng nữa na. And not only that, you are a slave to sin, but guess what you are today? You are. Quý từ mình nhiều, but not only từ mình nhiều, từ mình nhiều phốt tài, từ mình nhiều vang dữ na. You are a royal prince or princess. Ở từ vang chữ của mua sang nhau ít sai ít gì. Ta chỉ biết luôn nên biết tụi mua dạng tụi trong tụi dạng tụi bùi trong lên nó nè. Ở đây bộ chỉ trong lấy tụi cứ nhau trong kia trong đủ sự. Lâu trong cái gì? Ở lâu khá trẻ ta. Mẹ chỉ cho chỗ lên từng cái tốt khó nung cái mẹ chỗ để à. Ý lên lúc ý lên sư. Từ cái lúc lưỡi từ à. Người tu ở lại là chỗ cái trái lại. Và lo chỉ khán gì nhất trong lòng trong chín hay là ta. Chỗ cái trái sáng nó chỉ ở chỗ bê tăng cái trái sáng chỗ khó vàng chỉ tàu lao. Ý pour như chỗ cái lưu chỗ bê. Lưu nó khó cái người tu bu. Vàng chụp bị tụt lại lưu nhỏ của bê lưu xa lại. Nên số bê yêu chụp tàu. Bê lưu nành nó chỉ ở lưu nành. Tàu kế. Nhỏ chỗ hú vàng chụp chỗ kế lưu. We have to continue to walk in His love. If we want to fasten and hold, our unity. If we want to walk in a manner worthy of that's the first thing. Because He is the light. He's reminding us again, because He's light, let us walk in the light. Stop playing around in the dark. And I'm reminded that many times, people bao họ căng là chỉ biết bù kế là. Ta chỉ biết ít nhà mong chính cầu cho họ kế trong đủ là na. And He's reminding us, and Jesus would remind us again, kế trong đủ họ càng là bố một fellowship, bố một kế sĩ càng là bố nhớ tàu kế. No, nhớ tàu kế lên mò. Yang tàn lô bê sốt lời nhớ cho kế trong đủ. And Paul is reminding us again. Còn bê trang dùa ta, we were in darkness. We biết chỉ tàu lũ ở vàng chỉ trả tôn hình. Ở chỉ tàu lũ ở vàng chỉ từ mình nhớ cả lẽ. Thấu biết chỉ bao họ tranh ha biết chỉnh nhớ tôn hình cũng bảo kết giàu kết chủ. Biết nhà họ kết trọng đủ sư. Để cho trên nó biết á sư. Nà nụ nó đấy.
bé bớt chuyện nhà họ kế trọng đủ. Are you today, because you are in Christ, do you even still have this lurking, a desire for being in the dark, of walking in your sins? Thầu bây giờ chỉ tao bao họ chân, họ bây giờ tôi nên chịu. Thầu bây mua chịu kiến chế cái cha sa cho Chúa Giêsu lại, và Chúa sẽ lại cho bây tận plei để cái trong đông đi. Lưu ôn thì ít mình nhớ lưu ôn thì trong đông này là Giêsu ít thì thầy yêu hàng sau lại nói ta vang chỉ yêu họ căng hai người chỉ mỗi họ trầu nhau chủ lo lệ yêu bé hà ta bé tung chủ vang chỉ trầu rong lỡ ta chỉ bé chỉnh ô bé lúc này nhau họ trồng tu để yêu bé clan sự bé người chỉ ô lỡ là họ chỉnh lo lệ ta chỉ yêu bé ô bé lúc này nhau họ căng ý dạng là vang chữ từ cái nhau của họ càng bị ý lệnh用主意令是着用，他vang chữ từ tu Giêsu cho chẳng用做单他被这个词都什么。He reminds us that if any one of us claims that we're in fellowship with God and we walk in sin, we are a liar. That we still walk in darkness. 有冇啊？错样佢要自己用，错样佢要自己真正下错样佢要學精，不能要弄得他不見的路線。嘅用 what is that？有冇晒用啊 ？What really is this goodness? It is love in action. 要嘅路佢要特別的俾聽路，佢俾我到做你領導，做翻事。That's the goodness that it's talking about. It's our love in action. Love be like shilulule. Don't hold on to shit that. Oh, I love you, man. I love banh mi. I love pho. I love you, mommy. That she. Oh, she's not no lule. That mo kiki pot chim. Oh yo, how go you do go down. That she's no lule. Okay, who is an action? Be mo shaking dang dang. Yat lang chi. What is this righteousness? Is that cú sợ thì chết thì một tam mình vang chữ để phụ yên cho sa ta vang chữ tuân thủ cái việc sao tôi xin nói I stand right before vang chữ how did I let us say there's the other side of lumbinya that when I say I'm standing in righteousness chỉ要cú vertically yêu sợ tam mình vang chữ thì cũng đang trên trên là vang chữ ta chỉ horizontally cú sợ nhân gì tam mình cú cho phong như cho cái đi trên sổ bắt lại cho cái nhỏ rồi cú in gì. That's the righteousness of what the word is reminding us here. So let me ask you. Biết đơn giản, biết bộ tàu luôn là kiến đang nhìn ta cái tam mình vang chữ hát tam mình cho bé đơn giản cho cái tin nên chẳng cho phong như sổ lại. Because that's what John Paul is reminding us here. All your quality nó thở luôn là có chính, vì ở bên luôn nên có chủ用来来忘记主流上的Jesus. It's only when we live our lives accordingly来来忘记主流个lòng bên chủ cái sáng, lòng bên lúc xa của cha. Chúa Giêsu都khai lên thành nhà ta, nhớ trong mặt thành trong trí. Bây lúc tên có chủ chi cho suốt là sư bố cha có bù tên nụ rong cái bê ô hạ khổ bê lên xí cái nhau sau được tiếng chênh. It says, let your light shine before all men, that when they see your good works, they would praise the Father. Thật cú mỹ, chế bây giờ learn nhớ chú kể cả lúc cao Sunday school. Cú lưu tên mi mi, cú yo ô có chi, cú lưu tên mi mi, cú yo ô có chi. And the main reason why is because bây giờ chỉ vang chữ tên. Có short là yếu bù not only họ tranh lên nó suy ta chỉ bố yếu bùa ta really vì more cho kiến nhân những cái lúc này vang chữ lưu. And at the same time vì more cho kiến dùng nhau được cái lúc này cứ dùng lại là vang chữ lưu sắp phải chế. Nhưng mà giờ bây giờ chính sản nhớ chủ họ bù kế. We want to be in this life, bây giờ chủ continually. Chính ham lòng vang chữ lưu.
bảo là tôi sao nhớ chỗ lòng trong cổ on nè nè hà lên nãy cho cứ đi vì vậy chứ cái lúc tăng vô cứ như tao mua bút cho bên đầu cần cầu lệ giờ lên đó cũng xa thọ của mình mua mình lúc chế ở ý khó còn phi cứ ta sa bút cho vạn chữ cứ giờ lại hủ vạn chữ sa nó cha lại giờ mình chịu kế bề hải vạn chữ chính đẳng sáng chữ bì cái on gì mà ta chỉ cho mình lúc neng lại lệ lúc là tên nó thuộc khẩu ta chỉ ta vạn chữ mua mình lúc sa lồng lột cha cứ giờ lồng mình chịu kế sáng của mình mua bên chỉ bao tàu vạn chữ tụt lệ sa hà ta làm chỉ rong làm chỉ ô hủ sa hà làm chỉ giờ họ cứ rong chẳng bla says brothers I urge you in view of God's mercies present your bodies as a living sacrifice holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. All you have to do not conform any longer to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your minds so that you can test and approve what God's will is, His good, pleasing and perfect will. There's no fellowship at all with unrighteousness and righteousness. Cái càng ha cái trào yếu cũng chỉ là nhau tàu kia lên nữa. Giêsu hát lan dân nhung là cũng chỉ tàu nhau kia chỉ tàu. Bây giờ人都要忘记这个么善nhau lúc tổ chế. Ta bên chỗ错样cái ô tô bên sáng đặt hàng sáng chụp lì chỉ cái hú tận mong cổ ta. Hai ta bên luôn nên ở luôn nên cái hú nó họ cái bên phụ bản chữ chữ rồi dùng lại văn chữ chữ luôn ra luôn really from cái văn của nó hai ta bên chỗ ở luôn nên cứ chỉ tham mô tiền làm chữ luôn dài ta tam này văn chữ này. Don't hide. You can't hide in the darkness from văn chữ. Có một tàu trả lời, có một tàu lời đó. You cannot hide. Це цожа, но могу сам це цожа 그 구양 란하 뭐 저희 같이 들라. 그 요즘 뭐 그런 난 비싼 저 security 太发晒些，不莫得控个集中要图，少了得风暴，是得ban个要图。그已经拆门 cloud security detection tunnel 一下来了 ，you know why？vì cú yên cho xa nhau cho cú được khen người ta cú yên chỉ một lần chỉ cú yếu dài yếu bự cha cú chỉ muốn được bao lên. I'm not afraid. They can go through that security tunnel. Và lúc này khá rồi nhận ra người ta bây chỉ tham một phần cho tệ yang chỉ một căng hào cứ yếu trọng đủ lên lên. Ta chỉ biết cái mua tiền đó luôn thô cho họ bù kế cho họ để cứ cho tôn nên cứ chỉ nói vang chỉ lưu ôn rồi ngon đấy, giờ yêu hạt chú sư là tốt trăm một cái đấy, và rồi những khả năng chẳng cho biết chẳng giang Giêsu, yêu chủ cho biết ông nên luôn là kinh đàn giá cái lại hữu sư, biết chỉ sao một phần, cho để yang phải lo lệ, hà biết chẳng giang, ý có responsibility là biết lột lệ tình được, ya biết chủ mua tiền đó. And let me share with you how this is like. When we're walking in the light, the truth is this. Is that we will show the world that God is light. Wow. I can see something that's bây giờ cho tàu vàng cho khó bù kế, bây giờ bring down his light cho số lại, cứ nhỏ cho bù kế chẳng đủ. You know what's so amazing is that when you light a lighter, thằng nhỏ chẳng đủ na, it lights the whole room. Ta chỉ có một sai rồi na, lúc tên cái gì họ na, that flame never has a shadow. Try it at home. Một chút được chế na.
And if you ever light up a lighter and you're in darkness, and you'll realize that in the midst of a light, that flame never has a shadow. And it's amazing. It's like our lives should be these stars at night that are reflecting, that are going to lead, because He's called us to let our light shine before all men. Cho tôi nên cứ chỉ tao bao vàng cho chính danh là tôi nhớ vì tôi làm phê cứ cảm lung lại tên nó tao ô cho bố lúc họ muốn sát lì lại because they've been blinded by the evil one. Ephesos trong bao là tôi cảm mình tôi biết là bố tôi kế sáng có chỉ một căn hào lò lệ and we just studied this last week bố tôi kế tao tao là trong đúng đi ha bố chỉ một phèn tao tự sát cứ vàng chỉ bố cho chẳng danh vì bố yên chỉ bao căn chỉ lệ ha bố lúc sát tao cloud because their hearts have been hardened already. Tại có chỗ ta bố yên chỉ bao trăm một rồi ý à căn chỉ lệ bố cho bố lúc kế một ô sốอย่างkế bề kế cả cứ chỉ một lên tự tự tao. They can't control themselves at all. Họ cứ yếu ban tàu, bố lực bù kế lung đà bê, kế yếu chăn đà khá chung mong rộng. Bí xà lê tê tụ tôn nền nà, cứ nó cá nhau rộng healthy hình cơ, yếu ban tàu tụ cứ trò mò trong game, là vạn chú ý tụ mì nhỏ, yếu ban cho cứ bông rộng bông phê, cho kế trọng đủ lùng nhỏ tàu cho họ bù kế. That in a way, a human who is healthy can bring one who's sick back onto the path. Back to see the light. Back to see what true health is. The light will expose the darkness, and anything else could if we look at the doctors, you chỉ mỗi ít từ chỗ là chỉ ít từ doctor cứ yếu mỗi tuần hình bài sau lúc trong cái chỉ mỗi lúc đánh chỉ bút kế cho những operation. Our doctor would be crazy enough if he didn't have enough light to perform an operation on anybody. Even ít từ artist now, ít từ cái kinh cọ clo là chỉ tiền clo là nếu chỉ tiền nếu tiền hú, nhưng nếu nhớ cho cái trong đúng đi, he's not. And even an artist, if he's in bad lighting, he's not going to sit there and sketch. Because lighting is everything. Lighting is everything. Bây giờ cho nãy chế là chỉ cho tụi sai lỗi bao ta. Cho trâu lên, câu lên qua để ô cho club, bù tụi kinh lên bù in nhau mang bao lên. Là chỉ cũng mong cao sao là, do it in different light, có trong lại có lúc chế in nhau giàu giá cứ sao. But lighting is everything in the life of Ito Control, in the life of an artist. Chính để sư bên bao là bạn chỉ做连卡的，有着刚走路工程句。We're going to remember Easter. 但现在個包看的名就被 this shadow 個被不，那no. Big and are no longer sleeping in Gitzel Gitzu Hadef. 但希望去多麼被掌手，多麼做下差路的主耶穌了。Get litzi, la she salvation is the beginning of a new day. Ya inu chu sing cha, be chu obelu neng. 做好不给，就找我路内，路内给长路的。别把那耶稣叫路跟下多拉索拉，他拉索拉不路行上来帮路高。Do we hear him speaking to us saying, "La sala, shada luha"? Or Navi, stop being in the darkness. Shine, arise, talu. Và bây giờ bên chỉnh nhạc nhỏ cho cái trong tương đi. Hãy cố là bên trái nhỏ cho họ càng. Cứ vàng chỉ tôi muốn bên transfer một nhỏ lại. Chẳng chỉ bây giờ hiểu bên lúc nênh lấy vàng cho đại nhạc chứ. Lại là Chúa Giêsu lúc nênh.
cái bây giờ chịu tao lúc này đã chịu kế lúc hát lúc đã khó tranh cái lúc tên kỳ khó bụng kế chỉ ta lên là sự ngài bao cái sao ngài bên à để khó cái bây giờ chịu bây lúc này lúc đã vang chỉ lúc chỉ được lấy sang nhà bù sao. But the question is, how do we know vang chỉ được lấy sang nhà bù sao? And the funny thing is, and the good thing is, next week we'll talk more about that. Vang chỉ được bù ý ang complete cái dòng cần gặp cho bé. That will remind us, hạt bé yung ô tao, bé yung chọc tao lúc này nó, vì mò vang chỉ được chụp lên nhau cho bé. Nó khá cho bé là bé yung chụp tiếng phang sự bé kia ôn này. Lulu tiếng phang là she careful. Là lên luôn Greek khá cho bé là it's precision, it's accuracy. Ý dạng lệ chọc một dạng lệ trang phỏ là she ý tụ nếng đi cái bé yung tô tao na. Lulu kinh dành là she opposite. Lulu nói gì yo. Bây giờ bên này carelessly, chỉ sai khỏi dòng này, chỉ sai một cái mà hào, chỉ sai chuyện kinh, ô làm cái tăng như phang như phước chứ. But you know what? Chỉ tự reminds us cho cái nó, nếu khá ta biết cho anh Jane cái công sinh được chú ý sự, bây giờ chủ ô bên này luôn được vang chỉ lúc chú ý carefully with precision and accuracy, chỉ要làm tao là cứ nhìn ô xin à. And we look in the Greek context, it's so perfect in regards to accuracy and precision. Nếu lúc họ phá được vang, chúng tôi có chuyện cho bé na. But sometimes we use what we call the Hmong mentality. Xí nhau là, ok là, chưa perfect, that's okay. Rồi lại một bé tụi chè sẽ chỉ tao một lát tụi chè cái tụi lúc trong này rồi để bé cho lại một lát chỉ được sai một thành hóa. But he's reminding us once again, when I'm telling you to live your life, it's with precision, high accuracy. Chẳng lại, ô lỡ lẽ có cái vang chữ hạt chè lại. And that's what he's reminding us. Điều khoản nó là bé chủ chính phản tất ta lên. Vang chữ chú ý khá đã bé yếu chủ bé lúc nền lưng đã vang chữ lúc chú ý chỉ cho bé lúc nền đã khó cái bé chỉ sai hạt ta chỉ một căng hào. We cannot leave the Christian life to chance. Bé chủ make the wise decisions. Ha bé yếu chủ ta tao vang chủ tịch lệ xa cho bé yếu là chỉ ta. We have to. Bảo lô khá cho anh chính năng nó người ta khai bên lúc họ mồ chỉ cho bên lúc nên luôn là cái họ mồ sức cái là chỉ khánh là arise away bên dưới ý dạng này tê tụi này cứ chẳng có này à nếu như chỉ làm tao làm cha cho ông lại kê là chỉ cho chuẩn cho luôn chừng những luôn có chứ họ kiếm một họ tiêu đó. But this captain of the ship là chỉ tụi này chẳng có nó nếu mà lúc chú ý của ông bạn là ta nếu họ course nếu mà lấy chàng ông mạnh thì lúc bao giờ lấy chàng he knows his course hay nếu ông gu tao thì cho sales cho ông tao của ông tăng của cho cứng trời nữa luôn ông tăng của nó gọi ông mà lấy chàng ha chỉ tăng lên là sư nếu tôi try control luôn đấy tụi close lại cái này mi của nhau tao từng gọi nè he's in control that rudder. He's not gonna leave it up to chance that chúng ta nói lấy chàng thì chọc cũng một tàu lấy chàng thì của ông một bông là họ sẽ tàn. No. Bây giờ trèo luôn nên chiều you find là no. We have to live it in pinpoint precision and accuracy. Yes, there is freedom, but the freedom is man chịu của ông trai ô lại cái特別 Why? Because you love me so much that God cho ít của trái hạt. So please empower me to look the way you have prescribed it to be. John Jen. Bây giờ chỉ ham bằng bây giờ chỉ hận của mong khe. I still miss cô chỉ cho lưu cái hạt của cô. On day, vậy cô chỉ tôi này bên ngoài kia, cô chỉ tôi đã cô bận chuyện này ta, dùng trong cái lọ phá, chưa được sự hạnh của mong khe. Don't let time pass by.
我决定老了。I know my dad's desire and lu shan chan to go. And how could you how long to get sa? We had to go like go. Nhà nó như cho la, nhà nó như cho tam son, cũng trái một số ya, có hút lên sàn. Như tổ chức lúc ban trên là họ thì ta là lúc trong trạm nó, na nó nhìn trong cho lỡ chân chính. Chỉ biết chân chính, biết cho nhìn trong là biết sự sát thôi lỡ, nhau trong lại thế nào. Bên nhau yêu là sự biết cho tao tao van chỉ được cái sao cho bên này sự biết sao chỉ muốn gì lúc xí hại cái van chỉ của cho bên nhau trong lúc xí hại cái bao lâu sau trăm đại nó nếu khai cho những danh Ephesos bao lâu yên khai cho bố đã như tăng tạo cho cả nhau cho chế lao chịu ấy tăng tạo yung một sự thành một kết chỉ cho they're going to be going through a lot of persecution so evil people are going to be around ấy bố chỉ yung một lúc chạy lúc nhung cứ yung cho cái lãng của phò một freedom cái yung pain cho bố lúc khai chân tới và chỉ một rong vì yung một lần từ cái chân để bố căng một cái một bông lại từ con nhau cho bố chỉ cho bố lấyอย่างlà Chúa Giêsu. And he's reminding us, she may she her, with pinpoint accuracy and precision. You're going to miss the opportunity. Hey, do you really know? I can't believe it's fat. You look at Jing Jing Gung Gao le, to Ban Jing Gung Yao Vessel. Go put your Jing Dao to get she Gong Sing Ge, Joe Dao Le Le Van Chu to Clay Shanya Pujong. Because he knows that there's going to be a time that both your Zhang Chi Zao. Cho kế tốt to vì bất chịu kiến tranh trong tranh trong nên trong tụi ta tập trong kế chỉ怎样hát chính đề有只幕后 opportunity 有唱的就冒上来了万只去三个杯了包万只的给下死但是你三个杯跟tranh了到呢到万只的给下龙的万只之了It's not only to know, but to really understand His purpose and His will. Nhớ cho biết luôn này. Giờ này nóอยากกระบอกtrong yên lại chỉ tôi khai cho biết giờ bên lên từ tung vô chữ gì nhà lại nói ta chỉ bên lên từ tung vô chữ gì còn nếu cha lấy thằng để văn chữ có bút cho nữ cho có văn chữ giờ từ một sát lại sát rồi hấp bút ít bộ chẳng nhận cho sốt lại. Bao lâu tôi khai chữ văn chữ có plan, có purpose, tôi học pa cho biết luôn này. Nhớ cho phải số trong ong lại cầu này. Lúc sau trong đời nó cho chẳng chạy cái nhà phê sổ nè. And he's reminding you của your trang sự chính trọng hả ta. Nếu nó hợp phải là chàng hả ta. Bây giờ cho cái văn chữ thái tế bố. You are a workmanship of God. The great architect your văn chữ cái chỉ bố bê mô văn chữ từ dạng dữ nà. Mình chỉ là tôn này khóa kỳ nà. I called you for a specific purpose. I'm the great architect. Do you trust me that you are a masterpiece? Nhớ ta bây giờ cho cái văn chữ sai thế bộ masterpieces. Văn chữ chỉ bên nhỏ Chúa Giêsu Kitô của lũ ô tên nụ rong cái văn chữ tôi xung văn chữ cho bên ô là. That all of this salvation redemption plan is yes. We live in the truth that bên sai tao kết lý gì rồi ta chỉ chỉnh chốt lên nụ. That bên mò cho cả một phần một opportunity. You know, khá tao chịu cái này lúc tính vì cái cho nên tôi bụng hấp bao chịu vàng sĩ cái lại hôm nay phải chỉ nên chịu cái rồi cho tôi nhìn nhau rồi cái trong đó. Giờ vàng chữ cho biết lì lại. Nếu hiện mỗi lúc họ phá cái dòng chạm lại cho bé luôn này. Bé chủ bao hát tao lúc phá cho bé hát xí lúc chạy lúc nhau của mô nung kê cái ông bạn ở chỗ ya. Let me tell you straight. Basically, what you're doing, you have to open a new life upstate. And if your thinking is that you're just going to come here and we're forgetting what van chữ lu khai cho bé na, and thought gì cho lu nhang cho, but vì bé bao
vang Chúa tiết lấy sáng nhà cho bé na nữ tu su một bé chỉ bố bé ôn được masterpiece and you bang thing tiết lấy nữ cho bé là why are we just sitting here chúng ta biết suốt ta suốt là suốt lên sự tu ý một thing vang Chúa lại lên Chúa ở ngay vang của bên những cái ta là để tu bu cho biết số dạng benefit số dạng công mong rộng nên chỉ bu cái tăng dễ spiritual gifts cho bé là and even so to next week bu dạng cái dùng chăm lại cho bé cái vang Chúa được khen cả luôn nhau cũng bảo cho bé đừng chênh nếu khăn nó phá cho bé luôn tại nó chịu lâu hai lần là vang Chúa đi từ cái hồ của nhau cho bé lúc sa càng bé lúc sa luôn Chúa càng bé cho cái sáng Chúa bé thay有冇本事，bé有冇好 courage， 如果bé lúc này來vang Chúa lúc sáng nhà，他才有難路我到這樣個我vang Chúa走下。And I hope that's our desire that vang Chúa bên trái我錯樣來個，得嚟sáng nhà個走下。bé lúc này才有得vang自己，做錯的內容，個bé我還bé有路做自己包vang Chúa很舒服。bé chân chân thảo yêu sao nó bé thay yêu ô luôn neng ô tao kề sai rồi rong han yang bị bé bao ban chữ tiết lệ sang nhang lastly bé chữ rong này to builder nhưng mà sai rong này to builder cứ nhiều ban ô này lúc chế lệ chăng là nhiều chủ sai lại blueprint cứ tu architect một cỏ một tên rồi rong cho nữ nhưng mà lấy ở ô tao lúc chế cứ hú tu chế lúc sai and that's what we're being asked to do as builders we have the blueprint cứ有vang chữ tự lưu we have the helper cứ有vang chữ tuân chụp li but many times bây giờ sáng you phang you phu we don't want to do anything what the architect is telling us to do. And that's why what they think là nó cho biết chính tao tự cái công sinh bên nhau chỉ cho chỉ khó nhau cho biết lúc đâu là gì. And there's so many other issues that nhau cho biết chỉ tao nè. But he's reminding us, if you're a builder, you're going to build according to the architect's plan. And the architect's plan, you're all who? To choose the owner. And Jane, one of my desires, you have to pick by Jane New Life Upstate, is that being known at Roshad Bavanchi Sulu. Being Boom Bavanchi Tunjupli, Yatupe. But we're going to build like the blueprint could do architect Mobo Bujabe, Nimbajabe like. We better Jesu. Be what so ya, Govanchi Takon Tampe. Oh, who had some Lusha. Couldn't be into a camel, Lucy. Amen. Tapi con shaki thảo anh Van chữ bê trong sao các cháu cho God zu lưu. And God, we come before you knowing that van chữ bê chủ ô lung nênh là lê các tự nhãn dưới van chữ. Because you've done so much. Cứ yếu lù lòng hết cho bê van chữ lù nhó chủ co. Chế tôn nênh bố coi ý tưởng nhìn nhỏ là. So would you help us van chữ bê lung nênh luôn là God sự kế luôn là văn chữ họ bù kế cứ bên một nhau rồi họ càng cứ gần nhau số số ta yếu bù văn chữ sự kế rong sự kế dần dần họ tranh cứ bên lúc sáng nhắm bố God sự luôn and would you help us văn chữ ô luôn nên luôn là God lúc chữ gì chỉ cho lại là văn chữ tôi cáo cái lúc là tên ô hát cho là chỉ lại là lúc God lúc chữ gì God tôi lấy sáng nhắm bù rong. And help us van chữ các tu bút bela, các tu chụp đi cái lá hồ. That will remind belo neng có bây giờ cho cả một van chữ kinh trong các sự lưu. Ai ô belo neng dùng lại van chữ các tu lấy sáng nhạc của nhau. And we thank you van chữ that our plans are the best. And as builders van chữ, we surrender, has submit to the King. Rồi tu architect của Chúa Giêsu họ plan cho bé. Để có biết lúc nên cho yếu hữu giáo xa cho có bàn chữ. Cứ tu owner, tu master, là biết bàn chênh. Hãy biết lúc nên, lúc cho lúc gì. Một biết chân chênh số bạc là vì cho con là Chúa Giêsu biết cái sao.